Rồi lên chỉ bay ule the shy rider chân này là cái lô lôm lên phép chiều này thì nay chịu tí ra đồ thì sao tổ phiếu cái tí khác sao ta lâu nè mà hay admit ngay thì nó nuôi tụi xia cái gì lại anh gì là nhiều cái gasket set thar cái thang đó này thì lâu ông ấy engine kan khoi mi lova engine mount le ve han siam chapa he he tema ta hian jigsaw engine khan lan tuma ns wiring khan thei che lovania so mi ns engine pa ngai so lan na to han siam chop le a kan tinunga tlan bu ta ma ro chu oil khan ling na sa ka bang khan gasket thar kan le ya thar vek don ni chuan he lai mi hi lo ko la thleng thei lo Honda Hornet ani a hi chu tha to a nei tu te hian ron lam man trap dong chu mo pa che chuan hei helai hi thil hi rong ka that le engema an siam that deuh lek tu ro ma hi kan khoi wena hen thei chen kan khoi nga hi le lam chi hi motor sil na aron ni ta an kina kan sil fai tir phata sil fai lo chuan khoi an dog lo em ai an sil fai tir photanga chuan an thia daranga rong te kan kap thanga chung te chu kan na tur ani voin pa boile map bawang o boi thei om hi no mani hei ga dor bula che hian hei an workshop ania thama clean spark car wash ko sil na om hala rem khom mai hei kan rong ka tur ha sil me ka ni cái trên nông phú này workshop là xin này trên nó mà thoát tệ mấy nhiêu phải được thế rồi nếu sẽ chịu ven lại phải ven rất gần đi phải to lên tiếng anh chết đang rong gần cặp thật đó là này gì anh là không bằng ô hay cái nào thì engine rem kho wa kon fi lu tuka pon set no lawa to piston pin ati la dai vai alok vai me ka ni go kan che dar chana ai dei right to rồi prepare for a mania kan nu kho ngai to lo o em mai sang cái thế sẽ bảo cho cost cái tỷ trị nên tỷ sẽ sang cost cost cái này thì rất là con comment đó là serious đấy cái này rất là thì vẫn chơi lắc lâu không mày sang cái này pin engine xuống thì ta cái ta sao anh tí rằng kề này còi ngòn mà chuan cái mắt đã thì bóc đã tụi cái đã thì có thể như là chỉ là ăn đồ chua đòn pon cái này cả lúc ông mình lấy tí ít nên rồi à việc trả lóc thì rồi tíren sacrifice lúc của ai đây right tan mo chuộc đốt lửa rẽ tang nghiệt tiếng một cái có phải khẩn mù ra này tiếng mà ê ngon rồi đang cái gì hey anh này chụp bay nốt lăng lùi cái cần nốt lăng lùi chuộc thì về đón sáng này yeah tiếng cái chỗ anh này tu tên nốt tiêu tủ rồi nè anh này tu tên card tiêu tủ thế mà sẽ apa chuồng đón chín mình hành cua coi hey là vào là nuôi vắc vắc em mua tang
mà buổi xa mình nữa thì tăng lại bốc á hay puzzle là ngang yang puzzle sial đâu ni don chiang tu ati dan big te omong a chuak chem chu puzzle ni mai a be don huna ka try ve leng bị động á dân thì khan normal che la tiền mà ai ta đi sai thì thì khan che te lo normal la a fork hian a dal lo che chiang à đắng lắm nào ông chiang lắm to coi nó lại khá ngay rèn thâu lắm normal han công rô su lâu hết tiền bọt lùi mang tiền công rô su về ngay normal han chuộc đòn lâu ai hi lai hi balang ti kha kan lawa đây tu ta su tir lại hun chep anh mới tì bầu le hình buổi thật em thì hiền suy ngẫm thấy rong cọt thật là ngay á chọn ở trên kỳ hình cho hay primer mình cầm dấu tổ á gì rong từ chữ accent này candy wrap nal dong không chọn hay usual thế à nhỉ mà nhỉ off-road ta kêu đậu ha anh control an off-road với khát mua mất tất nhiên an off-road chiếm rồi chứ hay cái bike cả hay là trú lâu lại mình phải sạc rót thì chùl mà hay sáng sáng nó phải sạc đòn này cái lòng ôn lâu gì next sao trong cái rốn bốn tổ quá tăng cái cái này khăn tiệt bike game đâu khá bike game lâu đâu gần sửa đòn tiền tây gần kịp khâu lâu rồi race to cái sang sang khát chỉ xin khát to race ball cái tay đuôi cái tí hay anh tay sắc ang fork te kan drop ang exhaust te poi rita ti so to khap mai không nghe zoom liền được à chôn rồi hi su reng mai ni hay su vak ti thei nei vak si ro chu ma này lại Hornet block engine block set kan du ale na to mer fil teu kan zong na sa to kan hulo đó lại cái room liền à tu na rong kan kap hình đó painting boot này lâu chôn painting boot này lâu chôn nên đủ tu cho sao lâu đâu rất là mà rồi chứ gì không mà gì suy ngẫm thế footrest holder thế cái gì anh cặp tên lố lo à cái full body nghe đi bên khai thì chia rồi á, tên kia rong cần thà cái này mày, rồi là RC cần khơi lên lockdown này cái tiêm cho bọn cần khơi cái này, ấy, cái rong cả na gần cho trả hết to khóc mày, chariu, còn cặp dầu clear point cặp lại vết của, chariu mày nè. Cái bộ tung lưới rất to lại sang ăn sẽ thế thua lấy customer tới hiện nhìn tụi lấy rất là cái client tới hiện nhìn phải bằng ngày khăn đủ chia rồi chú lần chỉ chia rồi
pinky so kan uluk do bak chu samurai spray paint tu ek lai te kan thua tha zeu zeu an hi kan klein te du dan ania du dan na ti mai hi a tha ni mo ngai dan lo sei ve chen te tu lo mo yan final product tu na kina kan rem kom huna kan tilang vele shim don ani lai ti hian zan khat kan da changa so lai san tengki kan la phawa rem khom don tran ani final product chu pa ngai ve tu rangai ngo VCC cable lo chata an han zong le a khati gan ti su thun phot no hata a ke vo tran do ne khalam ani charisma pro nia charisma chasi sa off road nia sang go ya anh ta hậu lòng mình sáng sáng hi các cái vỏ hi ở thiếm tị cái rất là mà xe anh ấy tụi bay năng hạc lên tổ tị sẽ muộn lụi sắc anh ấy à vỏ dấu sắc lóc đủ lâu nè đúng không anh tôi vì về lắm mà chuồn làm từ rồi xong rồi à kể à tây nghe tây lâu tị về là anh này vỏ dầu trép ấy cái con cái rơm khom dầu tại ấy tụi test right đó này nếu ăn này tụi bay nó bị test right khẩn xin nè anh lấy đó khom này hay self four xiêm thằng hal với cái gì nè anh gì là smooth thập thiên lệ ngà lạ anh tràn lệ thì lâu đi áp phú luôn tụi ca rất là lâu từ cái liềm ta nè